Xin chào 6969 anh em, chào mừng anh em đã trở lại với channel của mình. Chúc anh em có một ngày học tập làm việc vui vẻ và hiệu quả. Chương 229 Black Clover đã ra lò mang theo rất nhiều thông tin liên quan mật thiết đến cốt truyện Black Clover. Sau một thời gian dài chật vật thì cuối cùng Asta cũng được Tabata độ thành công. Trở lại sau 6 tháng đêm không dám ăn ngày không dám ngủ để cày level, nhóm Asta đang hừng hực khí thế chiến đấu hơn bao giờ hết. Nhân lúc Hurt và Clover bế quan tu luyện, Spade đã nhanh chóng chiếm được phần lớn lãnh thổ Kim Cương Quốc và đang lăm le 2 miếng bánh còn lại. Giữa tâm bão chiến tranh cuồn cuộn, nhưng mọi khi Tabata không quên chấm mút nhẹ nhẹ vài thông tin cho anh em nghe chơi. Lần này là xuất thân của Juno. Không còn chần chừ nữa, hãy cùng vừa thổi vừa nghe những phân tích đánh giá của Anime Wiki về chương 229 nào anh em. Với tựa đề là sự khởi đầu của hy vọng, chương 229 Black Clover cũng khởi đầu triệu hy vọng cho toàn thể 500 anh em fan hâm mộ trên toàn thế giới. Với ảnh bìa màu cả nhóm Asta sau time skip. Khi nhìn vào bức ảnh này, chúng ta sẽ nhận thấy hai điểm đáng lưu ý. Đầu tiên đó là sự vắng mặt của nhân tố S Finron. Trong chuyến xuất chinh lần này, Finron đóng vai trò như phương án rút lui an toàn cho cả nhóm nếu chẳng may có sự cố gì. Giang hồ hiểm ác không bằng mạng lác thất thường. Lác kiểu gì mà lần này Tabata quên vẽ luôn hình ảnh con cưng tóc vàng, không khéo lại đang lang thang tán gái bên Clover rồi đấy anh em ạ. Điểm lưu ý thứ hai khi nhìn vào bức ảnh này đó là sự thay đổi diện mạo của cả nhóm, đặc biệt là Asta. Có vẻ như sau 6 tháng trời thẩm du ở Hurt, cơ tay lẫn cơ cổ Asta đã to lên trông thấy. Thể hình 6 múi của Asta nay càng trở nên vạm vỡ. Nhìn cái cổ thế này, fan Miden lại thấy thổn thức. Với dàn cơ bắp này, Noel với Mimosa không chết mê man nhà ta thì hơi phí anh em nhỉ. Bên cạnh thể hình thì con cưng Asta này được Tabata sắm cho đôi giày mới nhìn cũng khá chuất. Bộ áo choàng của cả nhóm có chút thay đổi trong thiết kế và đặc biệt, chiếc băng rôn huyền thoại này đã có thêm một biểu tượng rất giống với hình ảnh trên ngực con quái vật ở đầu phim và cũng rất giống với biểu tượng trên thân của Túc-man-chi kiếm. Đây là một điều cũng khá đáng chú ý khi dường như Tabata đang báo hiệu một điều gì đó liên quan đến sự kết nối, khi mà cả hai biểu tượng trên cơ thể Hook và Túc-man-chi kiếm đều mang thông điệp mạnh mẽ về sự kết nối. Lich đã dành cả đời để kết nối con người với tộc Elf, còn Túc-man-chi kiếm mang cho mình sức mạnh kết nối ma pháp vô cùng mạnh mẽ. Lần này đến phiên Asta là kết nối điều gì đây? Lẽ nào là mối liên kết giữa Clover và Hurt chăng? Trải qua 6 tháng tập luyện, cả Noel và Mimosa đều trông có phần dài dặn hơn một chút. Nếu anh em để ý thì mái tóc của Noel đã dài hơn so với trước kia. Vòng 1, vòng 3 và các vòng khác không có gì thay đổi về kích thước. Còn về phần sơ ke thì miễn bàn rồi anh em ạ. 5 cho 5 còn chả thay đổi, huống gì là 6 tháng chứ. Chương 229 mở màn với bối cảnh tại biên giới vương quốc Clover và Hurt. Theo lời của Hurt Queen thì Spade đã có những động thái rõ ràng trong việc thể hiện mưu đồ bá chủ bằng cách đánh chiếm Kim Cương Quốc. Mới chỉ 6 tháng trước, họ đã đặt bước chân đầu tiên vào biên giới Kim Cương Quốc, thì giờ đây Spade đã đánh chiếm được tới 3/4 lãnh thổ quốc gia này. Tiếp đà hưng phấn, Spade đang lăm le tiến vào Hurt và Clover. Nếu nhìn vào bản đồ này, chúng ta sẽ thấy Spade là một đất nước rộng lớn nhất trong tứ quốc. Nó được ngăn cách với 3 nước còn lại bởi một con sông dày đặc mana tự nhiên. Mana tự nhiên là con dao hai lưỡi khi mà nó sẽ hỗ trợ đắc lực cho những ai thấm nhuần, và ngược lại sẽ là rào cản rất lớn cho con người khi bước vào lãnh thổ của mẹ thiên nhiên. Để khắc phục được điều đó, Spade đã đầu tư hẳn một pháo đài giống y hệt, chỉ khác mỗi bề ngoài căn cứ châu điên của Hắc Bộc Ngưu. Để vận hành được pháo đài khổng lồ này sẽ cần rất nhiều ma lực, và Spade đã khéo léo giải bài toán đó bằng cách thức vô cùng tàn bạo. Đó là họ sẽ hút ma lực của những người dân vô tội với vòng tuần hoàn, hút ma lực, chờ hồi phục, sau đó lại tiếp tục hút. Các quân sĩ Spade đã huy động một lực lượng rất lớn người dân bất kể trẻ em, phụ nữ và người già, lại một tập thể họ vô tên đạo rồi anh em ạ. Hóng kèo căn cứ châu điên đã đít pháo đài này ngay và luôn. Trước đây chúng ta từng nghe Rolo Pensica nói rằng Megicula đang cư ngụ ở Spade và hắn đang lợi dụng người dân ở đây để tăng cường sức mạnh. Spade là một đất nước tôn thờ ma pháp hắc ám, vì vậy rất có thể họ đang mù quáng tôn thờ con quỷ tàn bạo Megicula. Sự tàn bạo ấy đang dần hiện ra trước mắt khi họ coi người dân vô tội chỉ như công cụ để thực hiện mưu đồ độc bá thiên hạ. Thậm chí nếu nhìn vào bức ảnh này, chúng ta có thể thấy tất cả những người dân đều không được sở hữu sách phép. Điều đó chứng tỏ Spade cực kỳ khắt khe trong việc quản lý ma pháp. Cuộc đời vốn bất công, hái bưởi ở Hurt xong còn sức để vuốt thẳng cọng lông không Asta ơi. Trở lại với Hurt, nhờ sức mạnh của Undine, cả Hurt Queen và Gacha nhanh chóng nắm bắt được tình hình. Trước đây chúng ta từng thắc mắc cách thức thu thập thông tin của Hurt, vì sao ở một nơi xa tít mù khơi họ vẫn biết nhất cử nhất động của Clover. Thì giờ đây điều đó cũng dần được hé lộ. Theo đó, Undine đã sử dụng phân thân từ nước của mình để nghe ngóng và nắm bắt tình hình. Điều này thêm một lần nữa thể hiện sức mạnh vượt trội của tứ đại tinh linh. Đây chỉ là suy đoán của mình, nhưng dường như các tinh linh có thể chi phối điều khiển nguyên tố cùng thuộc tính với họ trong một khoảng cách nhất định, tùy theo sức mạnh của từng tinh linh. Nếu trước đây phong tinh linh có thể tạo ra gió và tăng cường sức mạnh phong ma pháp cho Juno, thì rất có thể đến một ngưỡng sức mạnh nào đó, cô nàng này có thể chi phối cả gió trong tự nhiên dù ở khoảng cách rất xa. Dù sao cũng đáng chờ đợi phải không anh em?
Trước cuộc xâm phạm của Space, bộ máy Hurt vẫn tỏ ra khá bình thản. Trong lúc ngồi tắm dốc, Gaza đã nhắc đến sự hậu thuẫn của mana tự nhiên dành cho Hurt và cũng nhờ điều đó họ mới có thể sử dụng thành thục được cổ ngữ. Trong video trước mình có nhắc đến những vòng cổ ngữ này giống con đường kết nối giữa con người và mana tự nhiên. Tuy nhiên nếu dựa theo thông tin Gaza cung cấp thì dường như ma pháp cổ ngữ là một phiên bản ma pháp cao cấp, rất khó để sử dụng và cách vận hành của nó dựa trên mana tự nhiên. Chúng ta cũng từng chứng kiến lô ma pháp cổ ngữ của Gaza mạnh mẽ thế nào trong chương 227. Nó dường như là một bản nâng cấp từ lô ma pháp của Luke nhờ vào cổ ngữ. Lần trước đánh trò chơi với Noel thôi đã khiến cô nàng toát mồ hôi hột rồi mà. Mưa dầm thấm lâu cày sâu tốt lúa. 6 tháng trời ở Hurt, không biết Asta có tán tỉnh bộ sậu Hurt không, mà cả Gaza và Queen đều không tiếc lời khen thanh niên. Đất lành chim đậu có khác, ở Clover thì ai cũng chê não tôm, não bình thuận, thế mà qua Hurt cái là thành con nhà người ta ngay anh em ạ. Khéo lại chuẩn bị có thêm nàng harem 4 mắt nữa rồi Asta ơi. Với việc hiểu rõ tiềm năng Asta như vậy, Hurt chắc chắn đã thành công trong việc khai thác và đào tạo thanh niên tội phạm Clover. Họ ý thức được sự mạnh mẽ của ma pháp hắc ám và vô cùng tự tin về khả năng của Asta. Bên cạnh đó, dù đã được nhắc đến trong chương 228, nhưng 4 người còn lại của nhóm ngũ linh vẫn chưa được trình làng. Tabata đang ấp ủ điều gì đây? Điều mong chờ nhất cuối cùng cũng đến, phiên bản Asta hậu time skip được trình diện rất sớm và phải thẳng thắn khẳng định Mayanta đã được búp rất thành công. Như mình đã dự đoán trong video phân tích chương 228, bài toán dành cho Asta lúc này đó là khai thác sức mạnh của 3 thanh thủy kiếm và sức mạnh của cỏ 5 lá. Hurt đã lắng nghe và thấu hiểu điều đó, họ đã giải được phương trình đầu tiên. Khi giờ đây Asta đã có thể sử dụng sát thủy kiếm để bay trên bầu trời, trông có vẻ lấy cảm hứng từ cân đầu vân của Goku anh em nhỉ. Dù sao chúng ta cũng có thể thẳng thắn khẳng định việc Asta có thể bay lượn bằng sát thủy kiếm là khả năng hoàn toàn nằm ngoài sức tưởng tượng. Câu hỏi đặt ra là từ một thanh niên không có tí ma pháp nào, tại sao Asta có thể làm được như thế? Theo nhận định của mình thì điều này được giải thích bởi hai trường hợp sau đây. Đầu tiên là khả năng bay lượn của Asta liên quan đến sức mạnh kết nối của Túc Manchi kiếm. Trong chương 210, Lich từng nói bên cạnh khả năng lưu trữ và kết nối ma pháp với người sử dụng, Túc Manchi kiếm còn có thể đưa ma pháp của người đó vào những ai được gắn kết. Ông đã sâu khả năng ấy khi kết nối kiếm ma pháp của mình với quang ma pháp của Lumire để tạo nên song kiếm hợp bích huyền thoại. Lúc đó Asta cũng đã chứng kiến và hiểu được cách vận hành của Túc Manchi kiếm. Thiếu năng ở trường học nhưng là thiên tài ở trường đời. Về tài học lõm thì Asta là vô đối. Dường như anh chàng này đã tận dụng khả năng kết nối sức mạnh của Túc Manchi kiếm với một người nào đó và sử dụng ma pháp của họ để bay lượn, thậm chí là chiến đấu luôn cũng được ấy chứ. Trường hợp thứ hai liên quan đến sức mạnh của cỏ 5 lá. Rất có thể trong 6 tháng qua, Undine đã giúp Asta tìm hiểu và khai thác được phần nào sức mạnh của cỏ 5 lá, cho phép Mayanta điều khiển sát quỷ kiếm như cách Thor điều khiển chiếc búa của mình. Hãy cùng chờ đợi Asker đã khai thác được cỏ 5 lá của mình tới mức nào trong những chương sau nhé anh em. Sau 3 năm lặn lội dưới mặt đất, nay được tự do bay lượn trên trời có vẻ khiến Mayanta mạnh mồm lên trông thấy. Khẩu khí khá lắm, đúng là trò của Miden có khác. Dù thế nào đi nữa cũng phải công nhận, giờ đây Asta đang vô cùng tự tin vào sức mạnh của bản thân. Khi thế hừng hực, một thân một mình lao vào căn cứ kẻ địch. Qua vài đường kiếm cơ bản, Asta đã hạ được chỉ huy của đối phương. Dù sao vẫn là máu liều như hơn máu não anh em ạ. Phá đảo thế giới ảo, để anh men nhà ta vào được pháo đài thì chắc suất mấy chú Space lại được ăn Tết xa nhà rồi. Tuy nhiên nếu Asta không hành động sẽ rất nguy hiểm đấy anh em. Bởi vì khi pháo đài này vào được lãnh thổ Clover, nó sẽ đe dọa trực tiếp đến vùng đất ngoài rìa yếu ớt, đặc biệt là làng Hage. Hơn nữa Clover hiện đang bị sứt mẻ sức mạnh nghiêm trọng sau trận đại chiến với tộc Elf, họ sẽ gặp rất nhiều khó khăn đấy. Cuối chương 229 là hình ảnh một người đàn ông xuất hiện ngay trước nhà thờ làng Hage và gọi tên chủ nhân Juno. Thêm một lần nữa, Tabata khẳng định ngầm một liên hệ giữa Juno và quý tộc. Trước đây với sức mạnh thiên bẩm của mình, chúng ta từng mông lung ngờ vực Juno là quý tộc. Giờ đây điều đó đang được khẳng định mạnh mẽ hơn với cách xưng hô của người đàn ông bí ẩn này. Theo đánh giá của mình, xuất thân của Juno thậm chí còn cao quý hơn cả quý tộc. Rất có thể anh chính là hoàng tử của Space, vì cuộc đảo chính của Megicula mà phải lưu lạc sang Clover nhằm bảo toàn tính mạng. Giờ đây Space đang dần tiến vào lãnh thổ biên giới Clover nên rất có thể cha mẹ Juno lo lắng Hage và con trai của họ sẽ bị ảnh hưởng nên đã tức tốc phái người đến báo tin. Có rất nhiều giả thuyết về điều này nhưng mình sẽ phân tích rõ ràng hơn về thân thế của Juno cũng như Asta trong những video sau. Xin chào và hẹn gặp lại anh em.